Hội thảo trên mạng bữa nay sẽ được ghi âm lại và quý vị có thể tìm được phần ghi âm ở trên website Mastercard gặp 2030 Cecp trong vòng 1 tuần. Nếu quý vị có câu hỏi hoặc có những khó khăn gì thì quý vị có thể đánh vào ô Q&A hoặc có thể cho chúng tôi biết và chúng tôi sẽ cố gắng trả lời quý vị sau khi hội thảo này. Và bây giờ tôi xin nhường lời lại cho cô Judy Trang là thư ký của hội. Dạ, cảm ơn. Rất là nhanh, chỉ nhắc thông dịch viên là có thể bắt đầu ghi âm bây giờ. Xin chào quý vị và cảm ơn quý vị đã tham dự vào hội thảo bữa nay. Quý vị đang thấy là đây những gì chúng ta sẽ nói chuyện và hội thảo bữa nay. Mục đích của bữa hội thảo 2 tiếng bữa nay là chúng tôi hy vọng sẽ nhận được những đóng góp ý kiến về phần tạm thời kế hoạch và sẽ có những cái ghi chú cho sau này để chúng ta sẽ làm gì sau này. Và chúng ta cũng sẽ nói về những luật định bắt buộc và làm sao chúng ta có thể lên kế hoạch để có thể đạt tới những cái luật định đó và làm đúng theo những luật định đó. Chúng ta cũng nói về những hạn chế khí thải, những hạn chế phụ và làm sao để hoàn thành kế hoạch năng lượng và khí hậu sạch sẽ năm 2020 và 2030. Và quý vị sẽ có cơ hội đưa ý kiến và những câu hỏi cho chúng tôi. Và để bắt đầu, tôi xin muốn nhắc lại là vào năm ngoái, văn phòng của chúng tôi đã có 2 cái report về, thứ nhất gọi là của tiểu bang là lộ trình khử khí carbon năm 2050 và cái thứ hai là kế hoạch mà cho khí hậu và năng lượng sạch sẽ cho năm 2030 Cecp. Và chúng ta đã có đặt ra cái mục đích cho mục tiêu cho khử khí thải hạn chế năm 2030. Và tôi cũng muốn nhấn mạnh về hai cái sự khác biệt của cái hai kế hoạch này là cho khử khí carbon năm 2010 và hạn chế khí thải trong năm 2030. Và chúng ta đang hướng về năm 2050 và cũng bắt đầu phân tích để làm sao để đạt được tới mục đích là khí thải xuống mức độ 0% cho năm 2050. Và chúng ta cũng sẽ nói về làm sao có thể đưa ra những cái kế hoạch để mà có đạt được tới mục đích này, mục tiêu này. Vào tháng 1 năm 2021, chúng tôi đã có nhận được những đóng góp cộng đồng về chương trình lộ trình cho 20 của kế hoạch Cecp 2030. Chúng tôi đã nhận hơn 1.100 ý kiến về kế hoạch Cecp. Và quý vị có thể thấy cái hình ảnh phía bên tay trái. Nói về đây là những cái tổng quát về những ý kiến mà chúng tôi đã nhận được. Đương nhiên có rất nhiều ý kiến khác nhau và đóng góp khác nhau, nhưng mà nói chung lại là tôi muốn chia sẻ với quý vị là cái quan trọng, những đóng góp quan trọng nó là nói về 3 vấn đề chính, đó là nói về sự công bằng, về môi trường. Và nhiều ý kiến ủng hộ đã nâng cái giới hạn phát thải năm 2030 từ 45% lên tới 50%.
Trong khi chúng tôi nhận được ý kiến của công chúng về kế hoạch tạm thời năm 2030, chính quyền đang thảo luận với các nhà lập pháp về các lĩnh vực cần cải thiện trong luật S9. Và mấy slide tới tôi sẽ nói về cái luật mới. The law has set it, and I'll show you in the next slide what the limits are. And we need to have sector-based statewide emissions across each of the plans and a roadmap plan to realize the emissions limit. Next slide, please. Và cái kế tiếp. The emissions limits were set in the statutory. Coi như là yêu cầu state emissions limit is at least 50% below the 1990 level, and the 2040 limits at least 75% below the 1990 level, on path to a net zero by 2050. Giới hạn phát thải năm 2030 phát giảm ít nhất là 50% lượng khí phát thải dưới mức cơ sở của năm 1990. Giới hạn phát thải năm 2040 phát thải ít nhất là 75% lượng khí phát thải dưới năm 1990. Giới hạn phát thải năm 2050 phải giảm ít nhất là 85% của lượng khí thải của VA và đạt được mức phát thải khí nhà kính tối thiểu bằng 0% trên toàn tiểu bang. Và luật cũng yêu cầu Bộ trưởng thông qua các quy định phụ về phát thải cho các lĩnh vực này. It also sets specific deadlines and requirements about what the roadmap plan ought to be, including, as you see on the slide, requirements for natural and working lands. We are to set statewide baseline measurements and tracking of current carbon flux on natural working land, statewide goals to reduce greenhouse gas emissions and increase carbon sequestration capabilities from our natural working lands, and have a natural working land plan that outlines the actions to meet the statewide goals. On the right-hand side, you see the multiple deadlines. You can see that in bên phải đó, các bạn sẽ nhìn thấy là những cái thời gian mà mình phải làm cho xong. Ngoài ra, luật khí hậu mới đã bổ sung các yêu cầu mới và kế hoạch để đạt được từng giới hạn khí thải vào, bao gồm do và theo dõi lưu lượng carbon trên các vùng đất tự nhiên và đất làm việc của chúng ta, đặt ra các mục tiêu để giảm phát thải khí nhà kính và tăng khả năng hấp thụ carbon trên các vùng đất tự nhiên và đất làm việc của chúng ta. In the next few slides, I want to share with you where we are with the 2025 and the 2030 CECP. We're currently continuing to accept comments and questions about how we conduct our analyses and how we set emissions limits and sublimits. So please continue to submit your comments to. Và chúng tôi sẽ luôn luôn làm tham khảo và nghiên cứu, cho nên xin các quý vị cứ làm câu tự tham khảo và nộp vào cho chúng tôi. We will also provide more specificity and clear timelines. We're also committed to significantly expand the discussion of equity and just transition. As you heard earlier, those are some of the top priorities. Khi mà EEAD đang nỗ lực hoàn thành kế hoạch khí hậu và năng lượng sạch cho năm 2025 và năm 2030, chúng tôi sẽ dựa trên tất cả nhiều ý kiến được đề vào kế hoạch tạm thời cho năm 2030. Do đó, chúng tôi không công bố aiming to achieve
high-efficient new construction for all new buildings in the Commonwealth. Để đạt được mức giải phát thải 45% vào năm 2030 và định vị khối của thịnh vượng chung đạt được net zero vào năm 2050, phân tích của chúng tôi đã vào năm ngoái đã chi ra rằng chúng tôi sẽ cần trang bị thêm hơn cho 1 triệu ngôi nhà, hỗ trợ xây dựng với hiệu quả khá cao và giúp mọi người áp dụng các giải pháp sưởi ấm sạch cũng như công nghệ bơm nhiệt khác nhau đã có trên thị trường. Chúng tôi sẽ cần đưa hơn ra 750.000 cái phương tiện phát thải mới, chẳng hạn như xe điện trên đường, và đạt được mức giải pháp từ 15% km phương tiện đi lại, và chúng tôi sẽ cần xây dựng và kết nối tới 6.000 cái megawatt năng lượng sạch và hiện đại hóa lưới điện của chúng tôi để hỗ trợ cho phát triển của các nguồn năng lượng sạch mới này. Với cái giới hạn phát thải năm 2030 hiện đang được nâng cao. Hơn nữa, chúng tôi đang nỗ lực cải tiến các chính sách để đạt được 50% vào năm 2030. Next slide, please. So as you can see in the previous slide, we already had very ambitious targets on each sector. Để đạt được mức giải pháp 50% trên toàn thể cái kinh tế, chúng tôi đang xem xét mức độ giải phát thải mà chúng tôi có thể thu được từ mỗi lĩnh vực và một cách hợp lý và tiết kiệm chi phí trong khi vẫn bảo vệ các nhóm dân cư dễ bị tổn thương. Và EEA cũng đang xem xét các chính sách và chỉ thị của liên bang có thể giúp ích như thế nào. Trong các tòa nhà, chúng tôi có hy vọng của Ủy ban nhiệt sạch mới được thành lập và cơ quan của tương lai mà có khí có thể giúp chúng tôi tìm ra cách để đạt được mức giải phát thải được đề ra trong kế hoạch tạm thời năm 2030 trong lĩnh vực này. Ở trong giao thông vận tải, chúng tôi đang khám phá các bổ sung để chuyển các chuyến đi dành cho mọi người sang các chuyến đi bằng phương tiện chung, phương tiện công cộng và hoặc đi bộ và đi xe đạp. Phản ứng với COVID đã làm cho công việc từ xa trở thành khả năng đối với nhiều người lao động, giảm bớt các chuyến xe đi lại. Trong lĩnh vực điện, luật khí hậu mới đã tăng yêu cầu tiêu chuẩn về danh mục năng lượng tái tạo hàng năm từ 2 đến 3% từ năm 2024 đến năm 2029 và buộc các nhà máy chiếu xăng thành phố phải tuân theo tiêu chuẩn phát thải khí nhà kính. Trong các lĩnh vực phi năng lượng và công nghiệp, cơ quan bảo vệ môi trường Hoa Kỳ gần đây đã ban hành quy tắc cuối cùng sẽ giảm dần việc sản xuất về tiêu thụ của hydrofluorocarbon của Hoa Kỳ, một loại khí nhà kính sạch 85% vòng 15 năm tới. Yêu cầu của cơ quan đổi mới Hoa Kỳ và đạo luật sản xuất được ban hành vào tháng 12 năm 2020. Chúng tôi vẫn cần phân tích thêm và thảo luận thêm để phát triển danh mục chính sách cập nhật. To get us to the path of net zero by 2050. In addition, our Department of Public Utilities had kicked off a regulatory process, working with all of our natural gas utilities to analyze and to evaluate potential ways to achieve net zero by 2050. In the transportation sector, we are in a nói về cái vấn đề giao thông.
sector to zero emitting vehicles or electric vehicles, we're also looking at ways to reduce the growth of cars, just the use of cars. Không những mà từ cái vấn đề giao thông vận tải, và bây giờ chúng tôi đang tìm cách làm sao mà để giảm những cái sự giao thông và để giảm những cái khí thải của nhà kính. On the non-energy and industrial sector, we hope to work with our federal partners on their actions to reduce the HFC, complemented by additional action from mass DEP. Next slide, please. So that was to give you a flavor of the topics that we're working on to complement. Và đó là những cái đề tài mà tôi có nhắc tới, là đó là những đề tài mà chúng tôi hiện đang làm việc tích cực. Và bây giờ chúng tôi muốn chia sẻ cho quý vị biết là những cái thời gian để khi nào mà chúng tôi sẽ hoàn thành những mục tiêu này. The first segment here called Clean Energy Climate Plan, I've already started to talk to you about. Khi chúng tôi xây dựng và hoàn thiện cái Cecp năm 2025 và 2030, chính quyền đang tiếp tục thực hiện các chiến lược, chính sách và hành động được nêu trong kế hoạch tạm thời năm 2030, cũng như những yêu cầu của luật khí hậu mới, bao gồm các of the policies and of the transition to clean economy. I already talked about the next few things, but we are aiming to set the CECP, the limits and the sublimits for 2025 and 2030 over the next 6 months to 9 months, with the target of submitting the plan and completing the plan on July 1st, 2022. The next sets of rows are on natural and working lands. We are conducting và cái dự án kế tiếp là chúng tôi sẽ nói về cái sự chiến lược của công bằng môi trường, đánh giá tác động môi trường của các dự án phát triển, đánh giá tác động tích lũy đối với một số giấy phép và phê duyệt. Và chúng tôi cũng muốn tiện dụng các cơ hội này để tiếp tục làm và nghiên cứu về vấn đề cái sửa chữa cái vấn đề năng lượng và gió ở bên ngoài khơi, và nghiên cứu tiềm năng kỹ thuật năng lượng của mặt trời. Và cái cách thị trường năng lượng của bán buôn, chương trình sáng kiến khí hậu giao thông vận tải và ưu đãi cho máy bơm nhiệt. We're developing EJ strategies and updating our NEPA environmental impact regulations to consider cumulative impact. Để truy cập vào www.mes.gov/2030 Cecp để biết thêm về thông tin và cách cung cấp thông tin đầu vào các sáng kiến chính đưa vào cái Cecp 2025 và 2030, bao gồm Ủy ban nhiệt sạch, mã năng lượng căng chuyên biệt, các mục tiêu và chính sách các carbon rừng, chiến lược công bằng môi trường, đánh giá tác động môi trường của các dự án trên các dự án phát triển, đánh giá tác động tích lũy đối với một số giấy phép và phê duyệt. Statewide analysis of where the solar... Cái vấn đề này cũng như là về nhiều hơn là về trong cái luật của trong tiểu bang.
Again, we're working with our federal partners and our independent system operator on wholesale market reform to accommodate all of the clean energy resources that we aim to procure and to deploy in the state. On the transportation sector, we continue to develop the TCIP model rules and expand EV incentives and charging infrastructure. We're developing recommendations on mode shifts and land use associated with decreasing emissions from the transportation sector. For the building sector, I think I covered some of these already. We first have already developed the greenhouse gas emissions goal for the 2022 and 2024 through 2024, the 3-year energy efficiency plan. That was directed by the climate legislation. That will set the goals for the next 3-year energy efficiency plan, which are going to be proposed and finalized in the next few months, where our Department of Public Utility will consider those plans and evaluate them. We're also working on developing the specialized stretch energy code regulations for new buildings, and then the implementation of the municipal opt-in stretch energy code. You can see the timeline on this table as well. We're also developing appliance efficiency standard regulations and working with our utilities to develop regulatory proposals to ensure that as we transition away from fossil, we are also making sure that our utilities have a business plan to serve our customers and to ensure reliability on the system. Next slide, please. There are many opportunities to provide input on all of the topics I just raised. Chúng tôi có rất là nhiều thiết kế ra rất nhiều cơ hội, những cái cách thức khác nhau để mà cho quý vị nào muốn có sự góp ý. Xin hãy vui lòng truy cập vào mes.gov 2020 Cecp để biết thêm về thông tin, và các bạn có thể cung cấp thông tin vào các sáng kiến quan trọng này được đưa vào phát triển kế hoạch của năm 2025 và năm 2030. Next slide, please. Our goals for 2022, upcoming few months. We aimed for, by March of 2022, we will present and gather feedback on the proposed emissions limit and sublimits for 2025 and 2030. At that time, we will also propose goals for reducing emissions from our natural working lands and increasing carbon sequestration capabilities from our lands. We will also have policies and portfolio. Và lúc đó chúng tôi cũng có những chính sách. Không những vậy, chúng tôi hy vọng rằng chúng tôi sẽ có cái cơ hội để mà phản hồi những sự thắc mắc của quý vị. About how we're setting the 2025 and 2030. Chúng tôi đang tìm kiếm cái phản hồi ngày hôm nay và cho đến cuối năm nay để cách chúng tôi nên đặt giới hạn phát thải vào năm 2030 như thế nào. Chúng tôi đang đề xuất đặt giới hạn phát thải cho năm 2025 và 2030 theo tỷ lệ phần trăm của tổng mức giảm phát thải so với đường cơ sở năm 1990. Chúng tôi cũng đang đề xuất theo dõi lượng phát thải ròng hàng năm bắt đầu từ năm 1990 để giúp cho chúng tôi theo dõi tiến trình hướng tới net zero vào năm 2050. Sự khác biệt giữa phát thải tổng và phát thải ròng là cái gì? Lượng phát thải thanh màu đen trong biểu đồ là lượng khí phát thải gây hiệu ứng mà nhà kính quá trình đốt cháy, oxy hóa và rò rỉ nhiên liệu hóa thạch.
và các nguồn phi sinh học khác ở Massachusetts từ tất cả các lĩnh vực này. Lượng phát thải ròng thanh màu nâu trong biểu đồ là sự khác biệt giữa tất cả các nhà khí phát thải vào khí quyển và các khí thải ra khỏi khí quyển từ tất cả các nguồn và bể chìm. Nơi cách khác, lượng phát thải ròng là tổng lượng khí thải, cộng phát thải từ các vùng đất tự nhiên và lao động và các sản phẩm có nguồn gốc thu thập. The net emissions is essentially our gross emissions. Adding on top of that, the biogenic emissions, and subtracted from it our capabilities to sequester carbon emissions. Cái trang trình bày này có giải thích đến chi tiết hơn. I want to also give you an idea of our proposal and our current thinking about how to set the emissions sublimits. Before the climate legislation earlier this year, we had Chúng tôi đang tìm kiếm và ý kiến phản hồi về các loại khí thải mà Bộ trưởng đặt ra. Năng lượng điện bao gồm phát thải từ việc sử dụng điện trong các lĩnh vực khác. Năng lượng điện bao gồm phát thải từ việc sử dụng điện trong các lĩnh vực khác, sử dụng nhiên liệu vận tải, sử dụng nhiên liệu tại chỗ khu dân cư, sử dụng nhiên liệu tại chỗ thương mại, sử dụng nhiên liệu tại chỗ công nghiệp, rò rỉ khí phát thải nhà kính từ các quy trình công nghiệp và hệ thống phản phối và dịch vụ khí tự nhiên. Chúng tôi đang đề xuất các danh mục này vì kiểm kê nhà kính hiện tại trong toàn tiểu bang đã theo dõi mức phát thải hàng năm từ các danh mục này bắt đầu năm 1990. Only the emissions from the on-site fuel use. This means that there won't be any overlap in the emissions accounting between the electric power sector and the building sector if we keep the on-site fuel use and the emissions associated with on-site fuel use at the building level. We will also track the electricity consumption by buildings. So, for example, I use, in my home. Không những vậy mà và chúng tôi cũng sẽ ghi chú lại những cái mức điện mà các cư dân họ dùng. For lighting and for appliances, we won't track the emissions for this building on the electricity use. Instead, we account for all of the emissions from the electric sector at the source of the electricity production. I will be happy to answer any questions if there. Và tôi cũng rất là sẵn lòng, rất là vui để trả lời những câu hỏi thắc mắc của quý vị. We have 3 prompting questions. And really is to really just to prompt the dialogue and to initiate this dialogue. We have a few proposals, and I want to hear from you what your thoughts are setting the emissions reduction at the gross level and tracking the net emissions over time. And what I just presented in the last slide, bạn có lo ngại Bạn có lo ngại gì về EA đặt ra giới hạn về tổng lượng phát thải trong khi theo dõi và giảm lượng phát thải ròng thông qua việc thiết lập mục tiêu và phát thải chính sách? Bạn có ủng hộ việc EA thiết lập giới hạn lực phát thải để phù hợp với các danh mục đã có trong kiểm kê phát thải khí và nhà kính trên toàn tiểu bang không? Nếu không, bạn còn băn khoăn gì nữa? Bạn có ủng hộ việc EEA thiết lập giới hạn lực phát thải để phù hợp với các danh mục
đã có trong kiểm kê phát thải khí nhà kính trên hoàn toàn tiểu bang không? Nếu không, bạn còn băn khoăn gì nữa? Vui lòng cung cấp ý kiến đóng góp của bạn trong thời gian này hoặc gửi ý kiến đóng góp của bạn tới wsa.mass.gov trước ngày 24 tháng 12 năm 2021. You can also use the Q&A, and I see there are many questions already in the Q&A. You can also. Tôi đã nhìn thấy nhiều câu hỏi và trả lời ở trong cái hộp trò chuyện, và chúng tôi sẽ cố gắng trả lời hết mức có thể. Chúng tôi chỉ có lựa những cái câu hỏi nào mà nó hơi khác nhau, còn câu hỏi nào mà nó gần giống nhau thì chúng tôi không có thời gian để mà trả lời hết được. Và khi nào mà chúng tôi gọi tới tên của quý vị, nếu mà quý vị muốn phát biểu khi nào gọi tới tên của quý vị thì quý vị hãy bấm vào cái star và số 6, cái ngôi sao và số 6 thì quý vị có thể nói lên được cái ý kiến của mình. Cảm ơn quý vị nhiều lắm. So we can hear any questions interpreted back to English from the interpreters. So, well, others who want to participate and listen in English, you're okay to remain where you are. It's just Judy and I. Ngoài ra, người nào có thể phát biểu hỏi bằng tiếng Anh, còn nếu mà quý vị khác không thì không có nhu cầu thì cứ ở chỗ của mình, không cần phải đổi sang cái channel bằng tiếng Anh nghe quý vị. We have a couple questions about the Clean Energy and Climate Plan for 2025 and 2030. Chúng tôi có mấy câu hỏi về vấn đề không khí sạch cho năm 2030. Before the deadline for public comments. Và tất cả chúng tôi có sẽ để tất cả những cái câu hỏi và những hồ sơ này trên mạng ở cho quý vị tham khảo thêm. To just accept your comments through writing in and through these seminars, so we will update you on where we're going. Hiện giờ chúng tôi đang tiếp tục nhận những cái sự phản hồi không những qua bằng mạng, qua email nữa. And we will take your comments on those as we have in the past. And và chúng tôi sẽ rất là vui lòng tiếp nhận những cái sự góp ý của quý vị như đã từng được nhận ngày xưa vậy. Great. We have quite a few questions on specialized stretch building codes. Tôi có mấy câu hỏi về cái vấn đề của xây cất những cái tầng nhà. And when will we have public comments? And then for the codes themselves, will it be a net zero? Will it only be on energy efficiency improvements, or will it require buildings to be net zero carbon? Những cái vậy là từ giờ trở đi khi mình xây cất những cái căn building, mình có cần phải làm xây cất theo cái kiểu mà không có phát thải những cái khí không. And perhaps these pink rows can be updated with the activities at DOER. So we are currently at the beginning stage of developing both the base building code, the stretch. Chúng ta bắt đầu đã kết hợp
mà về cái sự xây kết của những cái tầng lầu, và mình phải làm như thế nào để mà theo cái sự yêu cầu, để mà khi mà mình giảm tối thiểu mức có thể nhất của những cái sự phát thải từ trong những cái building đó. And there will be 5 or 6, at least 5, I think, or at least 6 public hearings on those Ít codes. nhất là phải có 5, nếu mà tôi nhớ cho đúng thì chắc 6 cuộc họp, tất cả mọi người có thể tới tham dự. Questions and answers and deliberations. Sự góp ý, thắc mắc về những cái luật mà xây cất những cái tầng nhà kể từ nay. DOER, Department of Energy Resources, is planning to have a straw man approach, and then as soon as there is some created, some preliminary straw man approach. Và hiện nay những cái bộ điện khí, một khi mà họ đã trở thành cái luật, và họ cũng sẽ kết hợp với những sự xây cất của những cái tầng nhà, tòa nhà. The base code, the stretch code, and the opt-in specialized stretch code. So there's a whole team working on that right now. Và hiện giờ có một đội ngũ đang làm về vấn đề thu góp về vấn đề này. Tức là mình có tất cả là 15 tháng để mà mình có thể cung cấp và góp ý, hoặc là mình mình có thể đi lên cái mạng www.mass, tức là .gov 2030 Cecp, và có tất cả những câu hỏi và giải đáp ở chỗ đó, và chúng tôi sẽ cập nhật những cái tin tức mới nhất. So one more question here, and then we're going to go to the raised hands. We have a question here from Rachel. How could the public learn more about the Clean Heat Commission, who sits in it, the meeting schedule, etc.? How can the public know how the commission will be split up in terms of sectors and deciding limits? Tôi muốn biết là vậy là người dân thường làm như thế nào để mà họ có thể đề cập được vào những một khi mà họ có những cái luật lệ mới mà mình phải áp dụng từ giờ trở đi. They meaning the commission. Bà có biết là họ sẽ chia ra từng khối như thế nào không? Participants, and we hope to convene that as soon as possible. Chúng tôi có một danh sách rất là ngắn của những người ta sẽ however, I target that the commission will work really hard to provide emissions limit and really sublimit for the heating sector for buildings, so that we can account for those recommendations in setting the limits and sublimits for 2025 and 2030 in the CECP by middle of next year. So, and then after that, the commission will continue to work and provide recommendations for ongoing policies and programs. The commission will be made up with diverse people with different backgrounds and perspectives. The goal is to bring together the experts and the experience from various different, I wouldn't say sector, but different parts of different. Tức là hội đồng ủy ban họ sẽ có lập ra kế hoạch, mà họ cũng có chương trình cho những người nào muốn tham gia vào trong cái vấn đề này. Thế xong rồi họ sẽ chia ra, mỗi một người sẽ có một cái trách nhiệm khác nhau. Và một khi chúng tôi đã sắp đặt xong cái website này và sẽ chia sẻ cho cộng đồng, tức là cho mọi cư dân đều được có quyền đề cập tới nó.
share with the public the activities of the Clean Và Heat. chúng tôi sẽ có thời gian giới hạn là chúng tôi sẽ để trên mạng đó bao lâu, quý vị sẽ có được bao lâu thời gian để mà phản hồi. Và chúng tôi cũng sẽ cập nhật cho quý vị biết là cái cuộc họp này sẽ là ở đâu, ở chỗ nào. Tức là những cái cuộc hội họp này sẽ kéo dài ít nhất là tới cuối năm 2022. Okay. There's still a lot more questions in the Q&A, but I'm going to go to folks who have their hand raised, and then I'll switch back to the... Tôi biết là rất là nhiều câu hỏi ở trong hộp trò chuyện và tôi sẽ đi cái... Thank you very much. Helen Cheroni from the Air Conditioning, Heating and Refrigeration Institute. We spoke last night, and I really appreciate again this this presentation. And I hadn't picked up on the codes piece last night, so that's very, very helpful clarification. And I think it's very clever that Massachusetts is looking at ways to reduce energy consumption as a first strategy. It's a very clever first goal. I did want to ask a little bit more about kind of underserved communities and how you all are thinking about that, and kind of where that work will be done. And the reason that I bring this up, một người chủ nhân trong một công ty chuyên môn về máy lạnh và về máy sưởi, và tôi rất là vui khi nghe được tiểu bang của Boston sẽ áp dụng cái vấn đề mà năng lượng sạch này. Nhưng mà có khi nào mà trong nhà nước có nghĩ tới cảnh của những người nghèo khổ mà họ phải tuân theo những cái luật lệ mới này không? Thank you very much for your question, Helen. Well, really, I'll just say at the very high level, everything we're doing as far as policies and programs. I'm sorry about the home phone ringing. I actually don't know how to Tôi shut xin it lỗi, off. tôi đang nói mà cái điện thoại nhà nó kêu tôi xin lỗi. We are addressing environmental justice communities and the needs of underserved and environmental justice communities through really every policy and every program. That is one of the central pillars of what we do. I think it's a shift in thinking in the last few years to really focus on that and making sure that we take care of those people who are the most vulnerable. And really, tức là chúng tôi đã áp dụng những cái luật này cũng đã lâu, và nó sẽ tiếp tục kéo dài để cho chúng tôi cũng có thể giúp đỡ và chăm sóc những gia đình người nghèo mà không có những người mà dễ bị tổn thương nhất trong cộng đồng. That's currently our policy instrument, or the lever we have, is the Mass Save Energy Sufficiency Program, and I would also call the Energy Transition Programs. Tôi muốn nhấn mạnh là những cái building mà khi xây cất mà họ phải xây cất theo kiểu Energy Efficiency Program, tất cả họ sẽ làm theo cái kiểu mà họ dùng ít điện nhất. Moderate income communities. If you have specific questions about our the 3-year plan, the 3-year energy efficiency and energy transition plan, there will be the plan is being developed now, and the proposed. Nếu mà quý vị mà có gì thắc mắc về những cái trong chương trình này thì bây giờ cái kế hoạch đó thì chúng tôi đang kiến thiết đó. Và rồi mình sẽ tiếp. Và tôi hy vọng rằng câu trả lời qua cũng trả lời được cho cô ít nhiều cái sự thắc mắc của cô đã nêu lên vừa qua. Okay, thank you. Okay, next, gonna go to a question. Is EEA willing to advocate for the use of gas system enhancement program funds to upgrade and electrify buildings, in particular to achieve the goal of 1 million heat pumps
1 million heat pump installations, and to redirect gas utilities to help finance the upgrade of those buildings and to provide thermal energy to those buildings. Cũng như cái câu hỏi kế tiếp của đây là nói nếu mà những cái building nào họ đã xây cất và cũ ra mà bây giờ họ phải cần những cái hệ thống mới lắp đặt vào để mà dùng cho những cái năng lượng sạch, thì nếu mà họ mà gặp khó khăn thì có cái chương trình nào mà để giúp đỡ cho những người đó không? Both energy efficiency programs as well as energy Dĩ nhiên chúng tôi sẽ có những ngân khoản để mà giúp đỡ cho những người gặp khó khăn trong vấn đề tài chính mà khi họ muốn đổi sang cái năng lượng sạch này. Maintain the existing pipelines and to reduce leaks. To ensure reliability. Đặc biệt là mình muốn có những người đó giúp cho họ có một cái ngân khoản để mà họ ít ra họ giữ được cái pipeline, tất cả những cái ống ga, miễn là nếu mà ống ga đó nó bị thủng, nó bị nhiễu thì chúng tôi có thể giúp. Year plan of mass safe energy efficiency program. They provide the rebates incentives for heat pumps. The new plan is being adopted now for 2022 through 2024 implementation. Và cái kế hoạch bây giờ họ đã áp dụng từ năm 2022 tới năm 2030. Và chúng tôi đều là có liên hệ nhau. With that 3-year plan, the 2022 to 2024 plan. And those emissions reduction will be accounted for in the clean energy climate plan. We're basically và cái sự phát thải đó sẽ tuyệt đối sẽ phải giảm trong mức có thể. Và trong 3 cái chương trình sắp tới họ sẽ đạt được cái mục đích đó. Okay, we're gonna go back to the folks who have their hand raised now. Tina Kloskowski, you're up next. Thank you, and thank you for the presentation today and all the engagement that you've involved in. I'm going to bring a subject that I've raised once before and did have a conversation with Han about, but I'm going to raise it again because I think it's so critical to the success of the CECP and the work that all of us are engaged in going forward. And there's no magic wand to make all happen. And the engagement of all of the citizens and residents in Massachusetts are critical. So my question is, how you to engage through some kind of media campaign, educating Mass residents about the science and the importance of this transition, and then specifically about the transition that the state is planning. And thank you very much. Tina, thank you very much for your question. I do believe it's a very important component of our work. To be honest, we don't currently have an entire sort of public awareness program. Hiện giờ tôi cũng không có cái chương trình mà cho cả mọi người đều biết. Inform and educate the public. I do believe that is a very important and critical piece of energy transition. And tôi cũng cảm thấy nó rất là quan trọng một khi mà họ đổi từ cái năng lượng bây giờ sang năng lượng sạch. Very important in this transition. People have said it in different ways. Essentially, the governments can only create incentive and structures to help the transition. Nhà nước chỉ có thể kiến thiết những cái incentive, tức là khuyến khích mình sẽ đổi sang. But it's actually very challenging
if we don't bring everybody along, and I mean everybody. Và rất là khó khăn nếu mà chúng tôi mà không có khuyến khích được mọi người để chuyển sang cái sự năng lượng sạch này. Currently, we are focused on sort of getting our goals set and a plan and the policies and the programs. And I believe you are right. Not only do we need to educate in the sense of educating our workforce to help with the transition so that we have workforce to actually do the work, we also need to educate and reach the public about what each individual's behavior and activities matter and how they matter. Đúng không những chúng All the way back to, you know, the schools and the public space. Tức là chúng tôi phải khuyến khích tất cả mọi người, không những dân và trường học. Và chúng tôi sẽ chắc chắn là sẽ để ý và sẽ phối hợp một khi có sự thay đổi trong sau này. I think it's about, okay, sorry. This question I meant to answer because it's a simple yes. The question is, does the emission accounting for the power sector include emissions from the power generated out of state, but imported into Massachusetts for our use here? And inventory says yes. So I meant to reply that. Into the chat. One more, can you explain, well, Judy, can you explain more about how biogenic carbon increases? Interested in a walk? I'm going to mute you, Tina. Can you explain more about how biogenic carbon increases the net carbon emissions? What would that mean that biofuels do not decrease the state emissions towards the target? Yes, it's not just biofuels, but you know, our lands and forests and as they decompose. Không phải những là biofuel không mà còn nói đất nè, rừng núi nè. Cái đó cũng là một phần nữa. Yes, thank you, Judy. So we are tracking biogenic emissions now. We don't count them towards gross emissions. Bây giờ chúng tôi đã by 2050, we are closely monitoring the net emissions. And so chúng tôi rất là quan sát và sẽ giám sát nhiều hơn cái vấn đề mà khí thải cho khí sạch. Not so much of the biogenic emissions from natural working lands, like the deforestation of forest, the methane emissions from wetlands, and other greenhouse gas emissions associated with farming, soil management, etc., and farming. So moving forward in our inventory improvement, we will do a better job at tracking it. And so our intention is to lower all emissions, of course, gross and net, but the emissions limit, how it's worded in the law, we interpret that to mean gross emissions. And we will, to lower net emissions, we will be looking at policies to phase out the use of biogenic materials that will contribute to net emissions. It's an ongoing policy discussion. We haven't figured the exact policy mechanisms yet and the accounting framework yet. That's something that is in our to-do for this upcoming year. Let's see, we're gonna go next. I think, Tina, you already answered your question. So I'm gonna lower your hand. And then the next person, and
I apologize because I will not pronounce your name correctly. Bayongo Kim. Yeah, hi. Thank you for calling on me and for the presentation. I was wondering, how are you guys going to address the impact of the military? Because the US military is one of the largest polluters on the planet. Tôi cũng hiếu kỳ là vậy thì các cô sẽ nói về vấn đề những cái trong đội ngũ trong lính ở quốc gia này như thế nào? That is a really interesting question. I don't think well, first of all, I don't think they're any different as far as the sectors. So, you know, if there is heating in the buildings, I think that's accounted for. If there's transportation, that's accounted for. And if they have power generation, that's also accounted for. So from at the state level, I don't think we Câu hỏi đó rất hiếu kỳ. Nếu mà nói về luật tiểu bang thì chúng tôi cũng sẽ không có giải quyết khác hơn đâu. Resources and clean energy. Về vấn đề năng điện sạch và năng điện tài nguyên sạch. Cảm ơn cái câu góp ý của bạn. Other than like the heating and the transit and the power for the buildings, like they are using materials that are bad for the environment to destroy like other parts of the earth, and like, you know, the chemicals that come from like bombs, let's say, and other like chemical warfare and stuff like that. Like, how is that being addressed? Những cái hóa học ví dụ vậy thì bạn sẽ giải thích như thế nào? You raise a really good question about the military, but the way we're looking at this from a state level emissions reduction, we are actually not accounting for leakage the way probably one should or one could. Bạn hỏi cái câu nói rất là hay. Nếu mà theo nói về trong cái luật tiểu bang thì mình cũng không có phân biệt. Thí dụ như ví dụ như mình không có hỏi rằng là cái ánh nắng mặt trời, và mình sẽ lại hỏi về vậy là cái tấm ánh nắng mặt trời nó bắt nguồn từ đâu? Again, I don't think we treat the military any differently. Cho nên mình không có phân biệt cái cách áp dụng cho những quân đội khác nhau hơn đâu. How does Massachusetts Executive Office of Energy and Environmental Affairs coordinate with ISO New England? Are there opportunities to collaborate to retire fossil fuel energy sources? Can sustainable energy, especially given its intermittency issues, be better incorporated into the forward capacity auctions? Great questions. We are directly and indirectly working with the independent system operator, New England, the ISO. Tức là hiện giờ tôi cũng đang làm việc trực tiếp và gián tiếp với hội của New England. Và mình cũng liên kết với cả những tiểu bang chị và tiếp tục gián tiếp. Và cái quan trọng nhất của ba cái đề tài và cái mình nhìn cái năng lượng như thế nào. We, the state and Governor Baker has engaged with other governors across New England to address this precisely, to work with ISO and to work with và thống đốc
Charlie Baker mà Tổng thống Charlie Baker cũng đã kết nối với nhiều các thống đốc khác làm như thế nào mà để cải thiện những cái transmission, những cái máy móc họ phải cải thiện như thế nào. The region and the ISO, we're actually leading a lot of those efforts in our conversations and continual work with ISO. It's a huge work stream across the board for us and really for other states as well in the region. Quả là đây là một cái dự định khá lớn. New England State Committee on Electricity response to and reply and a report to the governors. So we can pop on the chat or the Q&A the link to those Đây reports. là một cái tầm nhìn, lời tuyên bố có. I'm not sure how to do that, but state staff who are observing this meeting, please feel free to put that in the Q&A and I will press the button to publish it. I'm not sure how to do it from a co-host perspective. We're going to go next to Kyle Murray. Hi, Kyle Murray from Acadia Center. Thank you for taking my question. So you mentioned earlier that on the timeline for the CEP, that despite it switching the limit going from 45% to 50%, that there wasn't going to be another interim report to comment on, and that, you know, to treat this report as the one to be commenting on for the 50%. But the change from 45 to 50% is pretty substantial, and it's going to require some difficult decisions. And I think it's very từ 50 tới 40% thì phải cần nhiều cái sự khó khăn mới áp dụng và cần phải có nhiều chương trình mới đạt được. Before there's a final report issued. Thank you. Yeah, I encourage you to go back to the slides that we shared here today, and then we will also continue to update with additional opportunities like this one to update the public. Tôi kiến nghị bạn nên trở lại cái trang mà về vấn đề này, và tôi cũng sẽ liên tục để mà cập nhật những cái tin tức mới nhất có thể về vấn đề này. We have a question in the Q&A similar to this line, a question. Are there specific policy recommendations from the first set of public comments that we will be including in the next version of the CECP? And will those policy recommendations for the new CECP be shared publicly at some point? I think the best way to think about this is you'll notice, again, slide 12, 13, and 14, once you go back to it, shows you the areas of improvements or updates. Còn như cái trang 12, 13 và 14, nếu mà bạn có thể trở lại đọc đó, thì những cái trang này có nói cho bạn về cái cách là họ sẽ kéo dài những cái luật về vấn đề năng lượng này. Và những cái điều luật mới mà để không những cho những mọi người phải áp dụng theo. Và có mấy điều mà chúng tôi đã kiến nghị ra và chúng tôi hiện giờ đang tiếp tục áp dụng nó. Và chúng tôi cũng phải cần nhiều cái chương trình và nhiều cái chính sách thì chúng tôi mới có thể đạt được
50% cái phát thải này. Và tôi có muốn kiến nghị bạn cũng nếu mà có sự thắc mắc gì hãy viết cho tôi, hãy viết ra, viết thơ thì tốt hơn. Cái sự không những viết ra nè và nói cho chúng tôi biết là cái kế hoạch như thế nào và cái áp dụng làm sao. Early next year to talk more specifically about the policies. Và chúng tôi có ý định là năm tới cũng sẽ có một cuộc họp này để mà nói cho cái cách chúng tôi áp dụng làm sao và giải pháp như thế nào. Thank you. Pete Dunbeck, I'm with the Sustainable Westboro Committee, and I'm raising the point and encouraging that the state adopt an aggressive plan of partnership with municipalities. Some of this was alluded to in the draft or the interim CCP. I think there's a great leverage in regard to working with municipalities because they're much closer to where the decisions are being made within the community. And there's a level of understanding and trust within the community that exists with the local government that may not come from the state level. And the partnership I'm referring to is really a two-way connection where the municipalities can actually provide very granular feedback on barriers where programs are not being successful or not being adopted. Và nhiều những cái chương trình đã phối hợp ra không mấy thành công mà cũng không áp dụng được. Và không những vậy phải đầu tư những cái tài chính vào để mà và cần phải nhiều những người thiện nguyện trong những cái thời gian. And science and so forth, but beyond that, it's down into the technical skills of building deep energy retrofit and energy efficiency, which is very, very local and very specific. And municipal governments are just not set up with that level of skill and community engagement. So I think there's a partnership that would be very beneficial to the state program, and I'm encouraging that you consider that. Yeah, Pete, thank you very much. And thanks to Tina earlier to raising that as well. I do think you're absolutely right. Partnering up with our municipal cities and towns is a key to communicating and to share not only what we're doing, but also what we might know and what we might not know, as you pointed out, or certain things. Và cái điểm chính để mà mình cho câu hỏi này là cái điểm nào mình biết và mình không biết. Và hình như nó phải có những cuộc họp nó hơi chính thức một chút. Tôi cũng kiến nghị quý vị hãy luôn luôn kết nối và hãy liên lạc với chúng tôi để cho chúng tôi có thể biết được những cái chương trình nào mà chúng tôi sẽ áp dụng và cái phương hướng và cái cách đàm thoại và cái phương hướng mà chúng tôi sẽ chia sẻ như thế nào và những cái thông tin chúng tôi nhận được và những cái máy móc máy móc chúng tôi sẽ là tạm thời lấy lại những chuyện đó và nghĩ thêm và cảm ơn sự góp ý của anh nhiều lắm. So municipalities, well, this question says municipalities are struggling to understand the rules. Và hiện giờ municipality đang gặp khó khăn để mà áp dụng cái luật này. To do more climate planning and implementation. So how could
well, the question says, can EA help clarify where funding for municipality, can EA help clarify where funding for municipal hires may come from? Yeah, Vậy that's a là very specific EA có giúp cho có thể là cái đô thị nó áp dụng cái năng lượng này, sạch này như thế nào? Tôi kiến nghị bạn nên hãy liên lạc với những cơ quan mà ngoài những danh sách đã nêu ra. Tôi hiểu rằng là cái luật cũng rất là rõ ràng. Tôi muốn bạn hãy tạm thời hãy ngưng ở đây và hãy email cho chúng tôi về những câu hỏi vừa rồi. How will the Clean Heat Commission interface with the DPU Future of Gas Investigation? Tôi chỉ muốn biết là cái đó họ như tôi chỉ muốn là EEA Commission và EEA họ liên hệ với nhau như thế nào, mà nói đúng thật với cô thì hai cái cơ quan này không có liên hệ nhau. Họ không nhắm vào những cái luật mà áp dụng như thế nào, sự thay đổi từ cái ga, và hiện giờ họ cũng chưa biết áp dụng làm sao để mà chuyển đổi cái hệ thống bây giờ với cái hệ thống chúng tôi yêu cầu. Và hiện giờ cái sự sưởi ấm thì là đạt được 50%, và cái không khí sạch và sẽ có những cái sự giới hạn của sự phát thải, và chúng ta achieve và chúng ta hoàn thành cái sự không khí sạch ra làm sao. It's related, but it's on separate tracks. I hope that's helpful, but maybe it's not a complete answer, but I Tôi hope biết that's là helpful. câu hỏi này nó cũng chưa có được hoàn toàn lắm, nhưng mà hy vọng nó cũng trả lời được cho quý vị một phần nào. Great, thank you so much. I wanted to, so first of all, thank you for this great discussion. It's wonderful to have this opportunity to exchange on this important topic. Tôi rất là cảm ơn trong cái cuộc họp ngày hôm nay, và rất là vui để mà có cơ hội cho chúng tôi được góp ý. Và tất cả những trong khối thịnh vượng chung này và cái luật mà xây cất thì vẫn đang theo cái luật của cũ vừa rồi. Và đúng thật họ cần phải có những cái chiến lược cố định nào đó thì họ mới hoàn thành. Và nó cũng có cơ hội để cho mình liên lạc và cho cái cộng đồng họ biết, cho dân chúng họ biết. Ví dụ như Springfield, Chelsea. Nếu mà mình có thể nói những cái chỗ đó, họ sẽ cũng áp dụng vào cái luật mới của cái xây cất của building và những cái xe cộ. Kind of public assets whose purpose is to form and transform mindsets, and that's really what we need to do. So thinking about youth as an engagement channel for the adults in the Commonwealth and beyond, I think the K-12 sector really needs and warrants kind of specific attention as we think about our climate strategy.
And that really needs to turn to quickly, coordination with DESE, because we have the opposites of a no regrets opportunity here. We have a huge regrets opportunity, which is that we are currently pouring a landmark amount of money into our K-12 sector through COVID relief funds, the aforementioned. Bây giờ chúng ta đầu tư rất nhiều, bỏ rất là nhiều những tiền bạc vào những landmark, là những cái cảnh thiên nhiên, và đặc biệt đã bỏ vào những cái chuyện của đại dịch là COVID. Addressing building emissions. So I really want to highlight the urgent opportunity for us to devise a K-12 strategy. Và tôi muốn mình có cái cơ hội để mà cải thiện lại cái chiến lược, để mà mình áp dụng làm sao. Tôi rất là hoan hô cái câu hỏi, cái sự góp ý của cô. Tôi không bao giờ được nghe họ phát biểu và góp ý như vậy. Những giới trẻ và những cái tài nguyên cho giới trẻ và những bộ giáo dục và cả những hội đồng, cha mẹ, thầy cô giáo và cả cộng đồng nữa. Tôi chỉ tôi không muốn kéo dài dòng, tôi chỉ nói là mình phải nghĩ ra cách làm sao để mà mình hợp tác với Bộ Giáo dục và để hoàn thành và cũng chia sẻ những cái thông tin, và mình sẽ có những cái ngân khoản cung cấp và về những cái năng lượng xe điện, hoặc là mình sẽ cung cấp những cái xe school bus mà bằng điện. Cho nên cái đó là những câu hỏi rất là hay để chúng tôi coi nếu mà có nhu cầu nào để mà mình giúp đỡ về trong vấn đề giáo dục không. Và cũng chúng tôi nữa, để mà chúng tôi phải có cách nào mà để sáng kiến hay hơn để mà giúp về vấn đề này. Cơ hội cung cấp và để cho thêm những cái tài liệu, những cái thông tin, không những để cho các trường học mà còn dẫn dắt để họ dẫn dắt của họ, để họ luôn luôn có sự hợp tác. Không những là nhà nước thì đã làm một phần riêng rồi, nhưng mà mình cũng khuyến khích họ không những phải hợp tác với người dân nữa. Nếu mà chúng tôi mà không có cái cơ hội thì sẽ là rất là tiếc. Và chúng tôi phải nghĩ rằng là mình phải có cái cách họp rồi để có cái sáng kiến nào để mà giúp cho cả vấn đề về trong vấn đề Bộ Giáo dục nữa. Tôi rất là cảm ơn. Tôi sẽ nghĩ đây là một đề tài làm homework, bài tập về nhà, để tôi sẽ nghiên cứu nhiều hơn và tôi sẽ liên lạc sau. It's the Global Warming Solutions Act Implementation Advisory Committee.
it's called Implementation Advisory Committee, which is why I can never remember the actual words. We have an Implementation Advisory Committee on climate, and it would be useful to sort of feed into that. Chúng tôi có một hội đồng áp dụng cố vấn. Họ luôn luôn sẽ làm ra kiến thiết những cái cách mà cách thức để mà áp dụng trong cái vấn đề này. Tức là để mình lôi cuốn thêm người ta vào trong vấn đề này. So we don't have anyone else who has raised their hand, so we're gonna continue on answering questions in the Q&A. Tôi không thấy ai giơ tay nữa, cho nên chúng tôi sẽ tiếp tục phải nhìn vào question and answer Q&A, câu hỏi giải đáp để mà tiếp tục trả lời những câu hỏi đó. The accounting, emissions accounting. What happens when tôi có mấy câu hỏi về vấn đề kế toán. Tức là về cái ống của nhiệt ấm. Và trong khi là mình làm cái khí thải của nó thấp xuống. Và mình làm thế nào để đạt được khoảng 50% cái phát thải vào năm 2030. Và chúng tôi đang kiến thiết những cái cách khác nhau và để cái chiến lược để mà tiếp. Chúng tôi đang có cái kia đang nghiên cứu một cái giải pháp nào mà để có thể áp dụng not only are transitioning the fuel, so we're transitioning cái thiết bị nào mà không những chúng tôi chuyển những cái năng cũng như là từ cái năng lượng chuyển đổi sang ga sang cái năng lượng dùng bằng điện. Nếu mà sưởi ấm một cái tòa nhà mà dùng bằng cái ống ga và biết phải dùng biết bao nhiêu cái năng lượng từ cái ga. Electric sector and electric power generation to as little emissions as possible all the way down. Và cái ước nguyện của chúng tôi làm sao mà kết hợp được hai cái công ty bên dùng điện bên dùng ga mà để mà là kết hợp mà sau này mình sẽ dùng cái điện nhiều hơn và dùng cái năng lượng sạch. Mình cũng có thể phải cần nhiều cái generator và sự thay đổi nghĩa là mình dùng từ cái ga mà đổi sang dùng điện nhiều hơn. Okay. Tony Beatty, we're going to go to you next. I know you have a couple of questions in the Q&A, but perhaps you can ask live. You hear me? Yes, we can hear you Great. now. Yeah, I'm a farmer in town in Pepperell. I'm also on the select board. And my first question, and I'll just say this briefly because I do have the questions in the Q&A. I'm hoping that the agricultural community has a greater role in the solution to the climate challenge. And, tôi hy vọng rằng nhà nước của mình sẽ có được một số người có chịu trách nhiệm để trả lời trong cái sự thay đổi của cả cái nguồn năng lượng này. Tôi hy vọng rằng tôi sẽ hy vọng rằng nó sẽ xảy ra. Nếu mà có xảy ra thì cho tôi biết. As we've
created a regional group to try to pull together, and we invited 32 towns in the North Middlesex District area to work together on climate change, recognizing that regional Và effort. tôi cũng muốn rằng là những các công ty, những cái thành phố nhỏ, họ sẽ, và cả những cái EEA nữa, họ sẽ kết hợp với nhau để mà chuyển hóa qua năng lượng sạch này. But you're interested in how to track and also implement the great plan that the state has Tôi developed. cũng muốn rất là hiếu kỳ muốn nghe là trong quý vị áp dụng làm sao. Coi như là những các nhà nước của các tiểu bang là một cái dụng cụ mạnh mẽ nhất để áp dụng những cái chuyện này. Và thử coi những các tiểu bang khác họ sẽ có áp dụng những và hy vọng rằng những nhân viên mà họ áp dụng này họ sẽ có được những cái kinh nghiệm và để mà họ áp dụng một cách hữu hiệu hơn. Và tôi có những câu hỏi là mình tìm những cái ngân khoản ở đâu. Và tôi cũng có email nữa để cho hy vọng rằng là cô sẽ trả lời được những câu thắc mắc hỏi của tôi ngày hôm nay. Suggested that you might want to formalize a relationship between EEA and municipalities, and I would encourage you to keep thinking in that direction. Thank you. Yeah, no. Tôi cũng kiến nghị rằng là cô làm như thế nào lôi cuốn giữa cái EEA và cái municipality, họ có làm việc với nhau. To sort of have that feedback from the cities and towns as well. Và chúng tôi cũng sẽ có những sự phản hồi và chúng tôi rất là tự tin khi làm việc với municipality là làm với đô thị. Engage more fully at the municipal level. I do want to commend you and also just make sure you know I love the fact that we have cities and towns either getting together or some of the larger ones have their own. Tôi cũng nói với bạn rằng tôi cũng rất là kiến nghị với bạn là không những các tiểu bang ở trong tiểu bang và các thành phố họ có kết hợp lại với nhau. An idea of how to formalize these và để kết hợp và họ sẽ và cái tình cảm liên hệ với nhau một khi họ kết làm một, họ sẽ chia sẻ những cái tài nguyên và làm như thế nào để mà áp dụng những cái năng lượng sạch này. Tôi rất là sốt sắng để mà hy vọng bạn sẽ luôn luôn sẽ có nhiều ý kiến vào trong những công chuyện này. Và tôi có cái câu hỏi rằng là vậy nói về cái sự chi tiêu thì là như thế nào? Tức là không phải là chi tiêu của các nhà năng lượng mà chi tiêu đối với người dùng thì như thế nào? Và chúng tôi cũng để ý tới cái sự chi tiêu một cách quan trọng. Money to engage, we're always concerned about cost to ratepayers and the bill. Và những cái chương trình mà họ kết hợp mà nói tới vấn đề tiền bạc, chúng tôi để ý rất là kỹ về những cái chi tiêu. Và chúng tôi có đang làm một cái cuộc khảo sát về cái sự chi tiêu những cái gọi là
Tức là nếu mà bạn làm ra theo cái kế hoạch này thì bạn sẽ làm bớt được bao nhiêu tiền, mà nếu mà bạn không làm theo kế hoạch mới này, bạn vẫn áp dụng những cái điện bằng cách ngày cũ và cổ cũ ngày xưa, thì cái tốn kém của bạn đó là bao nhiêu? Tôi rất là cẩn thận và để ý, tôi không muốn người dân phải tốn kém nhiều trong vấn đề mà năng lượng này. Mà nếu mà tôi hy vọng rằng những cái sự tốn kém và cái lợi ích, thì khi mà quý vị đem cái lợi ích và cái tốn kém này bỏ lên bàn cân cân, thì hy vọng rằng cái lợi ích sẽ được nhiều hơn. Tôi hy vọng rằng là áp dụng một cách đúng mà cách hữu hiệu nhất, và không những mà mình sẽ áp dụng lại và sửa đổi lại những cái building đã cũ ngày xưa, thì mình sẽ được nhiều lợi ích hơn. Thí dụ như vậy. All right, I think that's it. And we do have a few more questions, but they're very specific. And so I would có nhiều mấy câu hỏi nữa mà cũng rất là rõ ràng, hiển nhiên. To please email us at gwsa. Tôi hy vọng quý vị hãy email cho chúng tôi. We can get those specific answers to you. Và chúng tôi sẽ trả lời những cái câu hỏi hơi trực tiếp, rõ ràng cho quý vị. Tôi hy vọng rằng nếu mà quý vị nào có mặt ở đây thì hãy giơ tay lên. Trước khi tôi đi cho Susan, what are the opportunities for the public to engage on the clean energy and climate plan? If we don't have another draft for the public to comment on before the deadline. Tôi muốn cô góp ý rằng là làm như thế nào để cho cư dân họ sẽ có thể đi theo cái chương trình này. Và tôi hy vọng rằng mọi người sẽ có cơ hội sẽ ôn lại cái thông tin mà tôi đã có. The questions that we're asking ourselves and analyzing now is what to where the increase. Câu hỏi bây giờ chúng mình đang nghiên cứu và đang thắc mắc. Quý vị hãy đi trở lại những cái trang vừa rồi. In addition, we will have another webinar to once we have our direction on the. Và một khi chúng ta sẽ có cái chiều hướng và có thêm thông tin, chúng tôi sẽ có một cơ hội họp trực tuyến nữa. Để vẫn có cơ hội hỏi và đáp. Và tôi xin hy vọng cứ thoải mái và liên lạc với chúng tôi. Và hiện giờ chúng ta đi với hỏi sang cô Susan. Good afternoon. Thank you so much for this opportunity to comment. This is an ambitious plan, and I'm excited that it's so far reaching. My comments today are regarding forests. That will be for our carbon storage. As forest store up. Hiện giờ tôi nghĩ là mình sẽ phải chứa những cái carbon. Management of our public forests while we study sequestration. I also have a second question, which is, will biomass still receive subsidies even though it clearly contributes to CO2 emissions? Thank you. Thank you, Susan. I take your point, and we will take those into consideration. As you probably know, if you are in the forest. Cảm ơn câu hỏi của bạn, và tôi sẽ ghi nhận cái câu hỏi của bạn, và tôi sẽ nghĩ về vấn đề này một cách rõ ràng hơn.
just no more cutting completely to help with the health of our forests. I myself, I'll just admit, I'm not the expert on forest or forestry or. Cũng tôi nói thật, chính bản thân tôi cũng không dành về vấn đề rừng lắm. Tôi sẽ rất là mong muốn được lắng nghe thêm nhiều câu hỏi về vấn đề này. All right. Well, it's 1:40. We still have 20 minutes. We happy to stay on. Còn 20 phút nữa. We can also give back some time to you all as well if there are no additional comments or questions. But we'll pause for a couple of minutes to see if anyone else would like to raise your hand or submit. Tôi sẽ ngưng một chút xíu để cho quý vị nào có những câu hỏi thì cứ hãy tiếp tục giơ tay lên để phát biểu. Well, I will just say, take this moment to thank everybody's participation and jumping on the line like this with us. I know Zoom is not ideal. Tôi chỉ muốn cảm ơn các quý vị đã dành thời gian để mà vào trong Zoom để mà nghe các cuộc họp trực tuyến ngày hôm nay. Tôi biết không phải Zoom là lúc nào cũng là tiện lợi nhất. Mà đặc biệt để là một ngày chiều thứ Sáu. Nếu mà không có thắc mắc gì nữa, chúng tôi tạm ngưng ở đây. Xin quý vị đừng có quên rằng là mình luôn luôn có cơ hội để mà email cho chúng tôi về những cái sự góp ý này trên mạng, và cảm ơn quý vị nhiều. Tôi rất là cảm ơn quý vị đã bỏ thời gian ra để mà tới đây để mà nghe cái cuộc họp trực tuyến này. Cảm ơn. Can you end the webinar for everyone?